Trên sàn thi đấu là sự xuất hiện của 4 đôi vận động viên. Số 18, 27, 23 và 13. Với đôi số 18 và đôi số 23 với nữ váy xanh, nam áo đen quần đen. Còn đôi số 27, 23 là nam áo đen quần đen, còn nữ là váy đỏ. Âm nhạc rất tốt. Đôi số 18 thực hiện những bước mở tiến, mở lùi. Bước đi dọc của đôi số 13 rất uyển chuyển, nhịp nhàng của đôi số 23. Bước mở tiến, mở lùi. Bước đi dọc rất đơn giản nhưng lại rất nhịp nhàng, uyển chuyển trong từng động tác của đôi số 13. Những vũ hình rất bắt mắt của đôi số 23. Vận động viên của chúng ta đã hoàn thành phần thi vũ điệu rumba. Mở tiến, mở lùi của đôi số 18. Xin chúc